Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tạng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh. Tinh chuyên diệu pháp luân, giáo đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư, ly khổ đắc lạc, tất chư vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suche Doye Ulahudi San Miao Samputo Sie. Namo Tạc Đạc Tha Tô Già Đa Gia A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu sheng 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 wei miao fa bai qian万劫难遭遇，我今见闻得受持，愿解如来真实义。All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitabha Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Kiên Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, chư Phật Rang Rần,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。Today is the Sunday, September 11th, the anniversary of the attack in Pearl Harbor. In New York. I just came back from Hawaii, so I'm still confused where I'm at. In Rosemead, California, we are lecturing on the Amitabha Sutra. We are on slide 399. A few words on this occasion of 9/11. Cái cơ hội sáng nay bận không có thời giờ nói về cái tháng này, ngày kỷ niệm này. It's too bad that people, when in conflict, are so confused as to they are willing to inflict hurt and pain on others to prove that they are right. Cái đáng tiếc là người chúng ta đó, khi mà đấu tranh với nhau, khi mà cãi lộn với nhau, thì sẵn sàng làm hại người ta, sẵn sàng làm người ta khổ sở để chứng minh rằng là họ đúng. 法师为了这个911讲几句话，就是说，很可惜的就是这些在争执的人，为了要证明自己是对的，愿意去牺牲生命，以及让其他人受苦。There is no excuse for that. Không thể nào bào chữa được cái hành động như vậy. There is no justification for that. Không có một cái cách nào mà giải nghĩa được, giải thích được có thể hành động có thể có lý, nó có ý nghĩa như vậy được, có ý nghĩa gì cả.
这是不容被允许的，没有任何借口可以允许他们这样子做。No matter what religion we have, no matter how whatever your faith you have, bất cứ cái tôn giáo nào, bất cứ cái tín ngưỡng nào, there is no possible justification for hurting someone else. 所以无论你的宗教以及国籍，你是没有任何借口及理由可以去伤害别人的。No matter how evil, no matter how bad that person is. 无论对方是有多么的邪恶， Mặc dầu cái người đối tượng của mình nó có thể rất tà ác, rất gian ác, mình cũng không có thể nào, có lý do nào để mà hại người ta được, để mà hãm hại người ta hoặc là giết người ta được. Okay. And the 9/11 is one reminder that, of course, it's more underneath. There's more to it. There's cause and effect behind it. Cái ngày tháng này, cái ngày này 9 tháng 11 này là có cái nguyên nhân ở sau đó. 法师说，当然这个911背后是有因果关系的。 Would you like to know what I heard? Quý vị muốn nghe tôi nói nghe tôi kể chuyện sao? Có Ngân muốn nghe không? Would you like to hear Của Dĩnh? A story that I heard? The cause and effect story I heard for why 9/11 happened. Would you like to hear? Huh? Okay. This comes from some advanced cultivators. Có một người mà họ tu trình độ cao. They said that the reason 3,000 people died in New York 10 years ago. Is it 10 years ago? Có người tu trình độ cao nói với tôi lý do mà có 3,000 người chết ở Nữ Ước. Okay. 所以是听一个修行很高的人讲说，这个3000人10年前为什么要死的原因是 because 2 kings owed each other 3,000 people. 因为有2个国王欠对方3000人。 There Joseph going and courting the nice-looking girls again. Ignore him. When there's a nice-looking girl comes to the temple, Joseph is the first one to come and greet them and make them feel comfortable. That's our guest prefect, guest master. Self-appointed, of course. I'm not responsible for his action, his words, okay? Cái hành động của nó là chúng tôi hoàn toàn không có chịu trách nhiệm đó nghe. We went to the other temple like last month, and in about an hour's time, he courted 3 girls. One is about twice as tall he is, and she was spoon feeding him. Can you imagine this boy? He's something else. Con nhỏ nó hay dễ sợ. Cách đây tháng trước mà nó tới cái chùa kia là ngồi sau 1 tiếng đồng hồ nó cua 3 cô một lúc. Cái cô mà cao gấp đôi nó, cao gấp đôi nó. Buổi tối là đưa đút muỗng cho nó ăn. Scary. I wish I were that good. I never become a monk. I have to become a monk. Hồi mà tôi mà giỏi như vậy, tôi không bao giờ tôi xuất gia đâu. It's such a glorious life. Okay, so 2 kings owed each other 3,000 lives. Lý do tại sao có cái vụ 9/11 là tại vì 2 cái vị vua nợ nhau 3,000 người. You realize that? Would you like to know who those kings are? Có muốn biết 2 vị vua đó là ai không? 所以你们想要知道这2位国王是谁吗？ You never guess. Quý vị đoán ra đâu? In a prior lives, đời trước, long ago, the two kings fought each other, and in the net result is one king with short 3,000 people. Lúc trước 2 ông vua đã đấu với nhau,
Thành ra đánh trong cái việc đấu tranh như vậy, cuối cùng có 3.000 người bị chết. Thành một ông vua nợ người kia 3.000 người. So what happened is that from cause and effect perspective, one king owes 3,000 lives to the other king. Okay? Bởi vậy, theo cái luật nhân quả là một vị vua nợ 3.000 người mạng người cho cái vị vua kia. That's why, that's what happened. Okay? Go ahead. 所以就是前世的时候，有2个国王，他们互相的战争之下，有一个国王呢就因为这个战争而失去了3000人，所以这个因果关系就是这个另外一个国王欠这个国王3000人。Okay, okay. We can start lecturing, talking about today's lecture if you have no question. Mình có thể bắt đầu giảng kinh nếu mà quý vị không ai thắc mắc nhé. 3 people. Not so fast. Not so fast. Yes, Thomas. You have a question? Yeah, I was just wondering who corresponds to the kings. Oh, I forgot to tell you, did I? Câu đến hỏi, lịch sử ông hỏi, thưa thầy, 2 ông vua đó là ai vậy? Huh? Would you like to know? This is so cool. Huh? Translate. 所以他问说：“那你忘了告诉我们那3个人，那2个国王是谁？” One is Clinton, the other is George Bush. 所以法师说，一个是 Clinton， 克林顿总统，一个是 George 乔布希总統。2 tổng thống đó, George Bush và Clinton, nợ nhau, nợ 3.000 người. 現在。Okay? Think about it. Okay. Suy nghĩ đi. You guys think about it. Isn't it fascinating? George Bush owes Clinton 3,000 lives. Huh? What? It's something like that. I don't know. It depends how you can look at it whatever way you want. But they owe each other lives. That's the main point. So one has to be short 3,000 people in taxes. Thành ra một người phải trả 3.000 người cái mạng mà họ trả không có được thuế, không có được nộp thuế. No taxes. Okay? All right. That's the nature, that's in Buddhism. Whatever we do, okay, there's a consequence. Trong Phật giáo nó rõ ràng lắm, luật nhân quả nó rõ ràng lắm. Bất cứ mình làm cái gì đó có cái quả, không chạy đâu được hết. Whatever we do carries a consequence that you have to pay for eventually. 所以佛教里面就讲求说，不论我们所有的行为呢，都是有一个这个因果的。Okay, so be careful. So be cẩn thận. So today is a day of remembrance, not only of you have to look deeper. Mình phải ngày cái này cái cơ hội để chúng ta nhìn sâu hơn một tí. We have to look at ourselves. Mình nhìn tới coi xét tới cái hành động chúng ta có. You have to look at ourselves, and in particular, I call upon all those people who have faith in the world. Nên ngày hôm nay tôi muốn lợi dụng cơ hội này để kêu gọi tất cả những cái người có tín ngưỡng đó. You have to look at your own faith. Nhìn tới cái tín ngưỡng của mình. Okay. I submit to all of you that no proper religion would condone taking another person's life, no matter how justified you feel. Tại tôi tin rằng không có cái tín ngưỡng nào mà chân chính đó, nó sẵn sàng cho phép quý vị giết một người khác. 所以你们这些有所信仰的人，你们要反省，
因为要看看自己，就是说，因为没有任何一个信仰是让你是可以让你取走别人的性命的。And in Buddhism, there is a reason for it. In Buddhism, trong Phật giáo có một cái lý do như vậy, có một cái lý do sâu, rất là sâu. Because no matter how evil a person is, lý do bên Phật giáo rất là sâu xa. Một người mà có tàn ác đến chừng nào đó nữa, he or she can become a Buddha too, just like us. 而在佛教里面呢，它的原因就是说，不管对方是任何一个人，他是有多么的邪恶，他都是可以成佛的。Mặc dù có ác, có gian đến chừng nào nữa, cái người đó vẫn có thể thành Phật như chúng ta vậy. So we have no right to deprive that person from becoming a Buddha. Thành mình không có quyền cản người ta, không cho phép ta thành Phật được. Okay? In Buddhism, demon and Buddha is like flipping the palm of your hand. Trong cái Phật giáo mình đó, quý vị biết không? Ác với thiện nó chỉ là trở bằng tay thôi. That's all there is to it. There's much difference. That's all the difference there is between good and evil. Thì thật trong cái Phật giáo mình, khi quý vị có được cái trí huệ đó, cái ác, cái tà ác với cái thiện đó, tối thiện đó, nó cách nhau một cái bàn tay thôi. There's no difference. 善良与邪恶是只有反掌之别的。Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Well, I think it might not really be quite that simple, because you know people who are really pretty evil, like I've known a few, more than a few, that for them to decide to become good, it's not as easy as flipping the hand over. In fact, some of them could never become good in their lives. And at least one of them tried. He's got a little bit down the distance, but it's been a hard slog. So I'm saying it's not quick. Good point. Good point. Maybe we should talk some more about this. This is a valid point. Ông này ông không đồng ý. Ông nói thầy giảng gì quá đấy, giảng gì hóa quá đấy. Đâu có sự khác biệt giữa thiện với ác đó. Nó đâu có dễ dàng như vậy đâu. Có ông quen rất nhiều người rất là ác mà muốn cải thiện khó khăn dễ sợ lắm. Hết sức cả cuộc đời họ được đổi tí xíu thôi, không thể nào mà đổi thành thiện được. On the other hand, a good person turning evil can happen just like that. At least it works in one way. Ngược lại, ông nói là kinh nghiệm ông cho thấy những cái người thiện mà muốn thành người ác chỉ búng ngón tay thành người ác nó không thích. Thì đó ít nhất là một hướng nó đúng rồi. At least one direction works. Pretty well. 所以他说，他知道一些很邪恶的人，让他们能够成为善良的人跟好人，其实不是像反掌那么容易的。但是呢，相反的呢，如果你要从善变恶呢，其实是非常容易的。What do you think? Quý vị nghĩ sao? You agree with that or not? I agree with his side. One of the flip side. Tôi đồng ý với ông nha. Because I've seen too many kung fu movies not to believe. Tại tôi coi nhiều phim công phu quá, phim võ, phim chưởng nhiều quá, thành tôi a very nice family and a loving husband and a loving son, and then an evil person comes along and kills the wife and kills the teacher. So the guy becomes crazy and goes learn kung fu and go back and inflicts pain, severe pain and hurt to the evil guy. So you come from a nice person to pretty angry person. It's not, so it works pretty easily. Yes, I've seen it. That's well documented in kung fu movies. Cái này là chuyện rất rõ ràng trong những cái phim chưởng. Well, it's beyond. It's an ethnic. It's a cultural thing. You youngsters, you know what I'm talking about. In my generation, you watch a lot of kung fu movies.
As we see, every single plot is the same. They're very nice people, and then someone kills the loved one, and they become so enraged, and they go back and, oh boy, beat them to the pulp. They really maim these people. And it feels good watching these movies. Yes. 所以说，他说在很多这个功夫的电影里面都有这种故事，就是一个很正常的人，结果有一个很恶人来把他们的，比如说他的父亲、母亲杀了，或者是儿子杀了，他就决定去学功夫，然后长大变成这个邪恶的人去報仇。And the funny thing is that at the end of the movie, of these kung fu movies, everyone used to applaud and oh, this is, oh, serves them right. It's okay to hurt these evil people. Thành ra cuối cùng sau cái kết thúc của cái phim, mấy cái phim chưởng này là ai thường chúng tôi lúc thời của tôi đó là vỗ tay khen trời phim là hay dễ sợ, người ghét người ác đáng chết dễ sợ, đáng kiếp. 很可怕的呢，就是结局到了结局的时候，这些观众们都鼓掌叫好，就觉得那个人是没错，应该杀对方报仇。Okay, and any other questions or comments? Yes, To whom? To Russians? Yeah, when he killed Russians in Afghanistan, right? Was he a good guy to the Russians? To us, right? To the U.S. And then later on he become really bad guy because he killed us, right? So Okay. it depends on. Good point. Good point. But you see my point though. Good and evil to whom? You have to ask yourself. This is a very important distinction here. Very important point here. Ông nói là như ông Osama Bin Laden á, trước mà ông giết mấy người, ông đang tranh đấu với tụi người Nga thì ông là người tốt. Tức là người tốt với ai? Người Nga là người Mỹ. 所以他说这个看情况，因为他说宾拉登那时候杀这个俄国人的时候，对美国人来说他是一个好人，他是善的。Okay, what do you think? Quý vị nghĩ sao? Ước has a good point. Osama Bin Laden used to be such a good guy. We even help him, right? We send him the same Satan for him to shoot the Russians. No, Mr. Wilson sent him the Sam 7. I didn't send him the Charlie Wilson. You didn't see the movie? Where have you been? No, Rumsfeld, when he was working for under Reagan as under the state of defense. Yeah, and also Mr. Charlie Wilson. You didn't see, obviously didn't see that movie. What is it? Charlie's War, something like that, right? Something like that? Wilson's War, something like that. You did see that movie too? Beautiful movie. I just like Amy Irving, whatever her name is. Amy Adams. Cái ông nói là ông nói là hồi trước mình gửi mấy phi tiện qua để ông dùng ông bắn mà. So was he good or was he evil? It makes you wonder, doesn't it? That when Osama bin Laden was killing Russians on behalf of the Afghan people, was he a good guy or was he a bad guy? Cái vị nghĩ lại chứ coi. Vấn đề ngày hôm nay mà hỏi, anh tự hỏi, cái ông Bin Laden mà ông giết mấy người Nga đó, lính người Nga đó, là thay vì đại diện cho người Mỹ, đại diện cho dân chúng Á Căng Đình, để giết mấy cái người Nga đó, ông người tốt hay là người xấu? 你们觉得如何呢？这个宾拉登那时候在杀俄国人的时候，他是好人还是恶人呢？ Clearly, to text our good celebrity here, local celebrity here, he's clearly a good guy. It must be okay to kill the Russians, all the Russians in the world. You start thinking about it, he really was a bad guy. Including when he was killing Russians? Are you kidding me? I'm not kidding you. I'll tell you why. Afghanistan is so primitive. And the culture itself is so wicked. And the people are
Okay, just for the sake of clarity, everyone in today's assembly is entitled to his opinion. When they express it, doesn't mean that it's my opinion, because people criticize me. It's a free country. You can say whatever you want. It's called First Amendment, something like that, right? But, yeah, never mind. Go on. Sorry. But that's text. When text expresses his opinion, he has a way of wording his opinion in a way that is what is it? What's the word for that? Non-offensive. Yeah, continue. Well, that's really the whole point. You know about that. I'm discussing converted people in Afghanistan. And I think the Russians being part of the Russian Empire, or the Soviet Empire, would have been a step up for them culturally and morally too. So it's okay? It's okay for him to kill the Russians? No, it wasn't. The Russians should have better off part of the But Ước disagrees with you. Ước feels that Osama bin Laden, when he was killing Russian, he was a good guy. Well, that's all right. Right, Ước? You know, yeah. Ước feels cornered, I think. And you know, Afghanistan, they are not human beings. They just kill them, no problem. Again, let me reiterate. Okay, everyone's entitled to their opinion. It's not necessarily the master's opinion. No problem. Ông Ước nói là chẳng ông Bin Laden mà giết mấy người Nga là ông là người tốt, giết người Nga là tốt. Yeah. This guy keeps on talking with the nice looking girls. This guy's incredible. Instead of listening to the Dharma, he courts girls. Nhỏ nó ghê dễ sợ. Thay vì nó nghe Pháp, ai cũng chăm chú nghe Pháp, nó đi cô gái. Wow. You're distracting a good-looking girl from listening to my Dharma, boy. It's a competition. Ông nào biết ông nào ông Ước nói là nếu như mà ông giết người khác á, thì không sao hết. Tôi nói hai người cãi lộn nhau. Người nói là người giết người Nga thì tốt, không sao hết, tại vì họ xấu. Người mà giết người Nga mà chống người Mỹ là người đó là người tốt. Vấn đề có phải hỏi. Is that how you feel? You agree that there's a distinction, there's a clear distinction between good and evil as long as justified, it's okay to kill? 法师就问说，所以你们的感觉就是说，只要有这个正当的理由的话，就可以杀人。If they don't deserve to live, it's okay to kill them. Họ không xứng đáng sống thì mình có quyền giết. Is that how you feel? Ru Jing, 你觉得怎么样？可以吗？为什么？啊，对。In her own country, in her own country, in China, okay, there is a conflict. Then an invading army feels okay to kill the locals, okay, and then it's the same country, the same people, they're all Chinese. You have no excuse now. You cannot say I go and kill the Russians for the Americans because the Russians deserve it. In our own country, Chinese kill Chinese. In your own country, yes, in Vietnam, okay. Just because they're different from northern Vietnam or southern Vietnam, because it's different in the faith, whether it's capitalism versus communism, it's perfectly okay to kill the people you disagree with. Is it justified? Như cái xứ Việt Nam này, như xứ Tàu này, xứ Tàu á, cái lịch sử xứ Tàu là gặp nhau, họ giết nhau. Lịch sử đừng đi xa, lịch sử Việt Nam mình đó, Nam giết Bắc, Bắc giết Nam vì cái chủ nghĩa khác nhau.
所以法师说，举例来说，在中国或者是越南，他们是同一国人，但是他们还是有不同意见的时候，就可以政府就可以决定屠杀人民，这是对的吗？ Yes, Tex. Well, in general, people have a lot of justifications for killing, for thinking that killing is all right, throughout everywhere. And just an example would be like, traditionally in Texas, if there's somebody in the community that's just really a problem in all kinds of ways, they generally thought that this guy needs killing, is the expression they use. Needs killing. If somebody kills him in a fight or something, this tradition is almost impossible to get a conviction. Yeah. The jury will not let the conviction. They'll say it's self-defense. They'll say no. Ông nói là nhiều người có, ông này cũng nói là có thế gian này có nhiều người có nhiều cái lý do để mà giải thích tại sao phải giết người khác. Như cái tiểu bang Texas cần giết, có cái câu nói là cái người này nên giết. Go ahead, Amy. This is important. 他说只要在，比如说像以前在 Texas 的地方，就是说有人觉得这个人是很大的问题的时候，他们就觉得这个人就是可以被杀，没有关系。And you know, I'm not political. Quý vị biết tôi không có làm chính trị. Okay, please remember that. I am not political. I'm apolitical. Tôi không làm chính trị, nhất định không làm chính trị. And therefore, I'm going to quote when I saw recently on a news clip on the Republican presidential debate. Thì tôi quay tin tức. Thì có một cái phần họ trích ra cái sự đấu bàn cãi về mấy cái người đang ứng cử tổng thống đó. I saw someone, what's it, Williams, whatever, the guy who's in the nightly news, NBC nightly news. He asked a question to to Mr. Perry. Is that Perry, the guy from Texas? Is that Perry? Yeah, ông kêu ông hỏi cái ông governor, what's Vietnamese of governor? Thống đốc tiểu bang Texas, ông Perry đó, ông hỏi. He says, Texas has under you, you put like 200 and over 200 people to death, and that's the highest ever. Dưới cái thời gian này ông giết ông xử tử hơn 200 người. Yes. Ông Randy ông nói là cái tiểu bang Texas ông xử tử hơn, nhiều người chết hơn là tất cả tiểu bang còn lại của nước Mỹ. Ông nói, it cost more than $1 million. The top surgeons at Stanford did it, and it was for a prisoner. He was like 68 years old. He needed a heart, and it was required by law to give the best medical care. How do you feel about that? You know, what can I say? I try not to have an opinion anymore because then they get more anger, and then it's like it become like, well, the enemy of my enemy is my friend. That's what he said. So you disagree with that? On an evil person? No, not evil, but you are willing to spend $1 million on a very evil person? It was more than $1 million. That's what the surgery cost, and the post-op care was. Let me rephrase it for you. This guy killed your wife. Are you willing to spend $1 million to save his life? I killed my wife, maybe $2 million. I pay him. You pay him $2 million. Oh, okay. Okay, blackmail time. It's a chance to make money. Never mind about Super Lotto, okay? Victoria, you struck rich today. You're striking rich today. Ông này ông kể là
cái tiểu bang Texas sư tử nhiều người còn hơn tiểu bang Cali. Ông nói ông kể tiểu bang Cali này gần đây có tới cái trường bác sĩ trường Stanford đó, họ giải phẫu tim cho một cái người tội nhân mà đang đợi chết, đang đợi để bị xử tử. Ở tiểu bang California này, lúc mà đợi xử tử, không bao giờ ai xử tử, ai cũng chết vì bệnh già chứ không phải bệnh chết vì treo cổ hết đó. Thì có một người kia bệnh nhân đang đợi chết mà đang đợi xử tử mà được nhà thương giải phẫu và nhà phương Stanford giải phẫu tốn cả $1 triệu. Tôi hỏi ngược lại ông nói vậy chứ ông nghĩ là ông sẵn sàng trả $1 triệu cho người tội nhân đó không? Ông nói tôi không có ý kiến gì hết á. Ông lịch sự, ông cẩn thận đó, ông thủ thế ngay lập tức. Tôi hỏi tôi ép ông ngoài trường hợp mà cái người tội nhân đó mà giết vợ ông rồi ông có sẵn sàng trả bỏ $1 triệu để mà cứu mạng ông kia? Ông nói nếu như ông ra mà giết vợ tôi hả, tôi trả ông ta $2 triệu. Translate that? Huh? 他讲说，他就是之前其实是在讲说德州那个政府，因为他们这个判死刑、处死刑的人是高达200多人，是比49州里面都还最多的人。那个 Randy 就讲了一个故事，就是说那个死刑犯那时候在加州是要接受这个心脏移植手术，那他政府就花了100万去帮他心脏移植这样子。然后法师就问他说，假设他说问他觉得怎么样？说如果假设这个人杀了你的太太的话，你同意吗？那 Randy 就说，他说如果他杀了我太太的话，我可以200万都没问题。So the question to Perry and Governor Perry says, yeah, in Texas, if you violate our laws and get on the wrong side of the law, you get killed. We're so proud of it. Everything is okay to kill someone else. Ông thống đốc Texas, ông Perry, ông mới nói là tiểu bang chúng tôi cái vị mà đi mà phạm luật mà phạm luật là bị giết là đáng kiếp. 法师就说他在电视上看到那个德州，他们问德州州长，就是在总统大选辩论里面就问他说，德州杀了这么多人，你觉得怎么样？就是处死刑处了这么多人。Does it sound right to you? Quý vị nghe vậy được không? 结果他 When he becomes the president, if you go against the law, it's okay to kill. You're going to get killed yourself. Khi mà ông làm tổng thống á, quý vị mà phạm luật á, ông có quyền giết quý vị. My neighbor, my wife. How do you feel, huh? How would you feel? It's okay for your leader to say, if you go against the law, I will kill you? How do you go against the law? If you commit a heinous offense, you kill some people. Yeah. Well, okay. Huh? So it's okay if I kill someone, therefore it's okay to kill me? Is that what you're saying? Yeah. This guy is considering moving to Texas, you know that. Just to make sure you understand the background information, and the proper background information. Cái ông này, tôi hỏi vậy chứ, nếu mình làm đi sai luật là người ta có quyền giết mình hả? Ông nói đương nhiên rồi. Tôi nói cái vị biết ông này ông sắp dọn về tiểu bang Texas, ông đang sắp dọn về, hiểu rõ ràng như vậy. Yes. Yeah, it's a good thing. It has proven to change people, change a lot of people. A lot of violent prisoners became changed, and they renounced violence. It's a proven fact.
It has a long track record of success. Of people who volunteer to go to prisons and teach them to meditate and teach them about Buddhism. These violent convicts became non-violent. Those are already living in this kind of, they have a lot of time that they can meditate, they don't have a lot to do. It's amazing because in that environment, violence is a way of survival, and renounce it. Think about it. It's very impressive. I'm very impressed by those programs. I think it's very useful. We don't need that much violence in our society, much less in the prisons. Ông nói là hỏi ý kiến tôi sao về có những chương trình mà người ta vào nhà tù đó, người ta dạy thiền, người ta dạy về Phật giáo. Thì tôi rất thích mấy cái chương trình đó, tại vì trong quá khứ họ đã rất nhiều người làm như vậy, họ thành công rất là lớn lao. Có những người họ thiền, sau rồi những người mà tù nhân mà rất là hung tợn, mà bỗng nhiên thành hiền, họ xả cái hung tợn, họ xả cái ác của họ đi. Lạ lắm, tại vì trong tù quý vị phải ác quý vị mới sống sót được, mà họ bỏ cái đó luôn đó. Hay dễ sợ. It's amazing the success they have. It's fascinating, so impressive to me. I wish I can teach people like that. I can teach some people to renounce violence. Phải chi mà tôi biết cách mà tôi dạy người ta để người ta bớt cái tính giết chóc đi. None of this killing instinct, it's okay to kill. It bothers me. It bothers me that you feel it's okay to kill someone. Cái mà tôi mà khó chịu nhất là người ta nghĩ mình có quyền giết người khác. It's not okay to kill someone. It's not okay. Let me put it to use this straight. It's not okay to kill for whatever the reasons. Quý vị không có quyền giết. You have no right. You have no right to kill a living being. Quý vị không có quyền giết một cái chúng sanh nào cả. 所以法师说，这个不要觉得说你有权利可以杀对方，就是因为对方杀人这样子。Any questions? Yes. Ước says, as long as, yes. As long as not me, I don't care. So is that because the ego, because the differentiation between that make you think that is okay? What? It's okay to kill? When they say it's okay to kill as long as it's not me, is that because my ego and the differentiation between myself and the rest that make me think that it's okay? It's basically ignorance. You're stupid, that's why you think it's okay to kill someone, something else. It's sheer stupidity. Cái tâm mà nghĩ mình có quyền giết người khác là cái tâm của người vô minh. 所以说，他问说会有这种态度，是因为你是分别心吗？法师说，基本上就是你的无明。Any question? Ai thắc mắc gì không? Yes. Just wondering whether you feel you would ever be interested in doing those types of outreach programs. I'm scared of prisoners. Ở ngoài tôi muốn làm mấy cái chuyện đó, tôi sợ mấy ông tù nhân đó. They're too violent for me. They're too evil for me. I don't have time. I will encourage people to do that. I really don't have time. 所以他们。Tốt nên làm tốt. Yeah. Yeah. I want to change. Killers that are free, they're much more dangerous than killers who are caught. I want to change a killer in ước
who says it's okay to kill anyone else but me. Someday I hope the earth will change and says it's not okay to kill anymore. That's the kind of killers I want to change. I don't want to change killers. Caught already. I have no interest. They're the one who are dangerous. The one next to you, behind you right there. That guy is dangerous. Not the prisoners, to me. You see? My time is limited. I need to spend it where it does the most benefit. Let me translate Vietnamese. It sounds profound enough. I should translate a little bit. Ông hỏi tại sao mà thầy có muốn đi làm vào mấy cái nhà tù để mà dạy người ta như vậy. Tôi nói tôi không muốn đâu. Tại là tôi sợ mấy tù nhân nó dữ, nó hung quá. Vì lý do khác nữa, nhỏ nữa là tôi nói là tôi muốn bỏ thì giờ tôi nó eo hẹp lắm. Tôi muốn bỏ thì giờ tôi dạy những cái người sát nhân mà nó còn tự do đó. Tôi muốn dạy những người đó. Cái người mà sát nhân mà đã bị bắt rồi, tôi không có thì giờ dạy họ. Tôi muốn dạy những người sát nhân như cái ông ngồi, tôi không muốn để tên ông, tại người Việt Nam, ông nói người Việt Nam. Cái ông mà ngồi ở sau đó trong ngày hôm nay mà ông nói là có quyền giết người khác, tôi sợ mấy cái người đó, tôi muốn đổi mấy cái người đó trước. Còn mấy người mà tù nhân bị bắt rồi, tôi không cần đổi làm gì, trước sau nó không làm gì được nhiều, không ngại gì nhiều hết. Cái người mà đang tự do mà cái tâm còn muốn giết người khác, người đó mới nguy hiểm. Mình phải giúp đổi người đó. Yes, Amy. Did you get the depth of my comment? I want to change the killers who are on the loose. I don't need to change the killers. They've been caught already. 所以 Thomas 问说，那个问法师会不会去做这些，就是去跟这些被抓到的这些杀人犯说法？法师说没有，他说他是要去改变这个像恶这样子的想法的人，他不要去改变他们已经被抓到的人的想法。Yes, Thomas, you have a question. You have a problem with that. I want to address that comment, but my other question is just whether I sort of had this sense. I mean, I've told this to you before, but that to me as a Westerner, it feels like Buddhism, like doing some kind of outreach, could be a good thing from the Western standpoint. You know, Westerners don't really know how to look at Buddhism, but if they see that it's contributing to society in a tangible way, that could be a beneficial thing. Do you think that that's a valuable point of view, or you don't think it's important to do that kind of? It's important. Absolutely, it's important. You need both. Nói là nhiều khi mình phải làm, tôi cũng giáo phải có làm gì để phục vụ cho xã hội, thì xã hội mới tin tưởng được. Tôi nói đương nhiên cái đó quan trọng, nhưng đều phải cần làm 2K2 luôn. 他问说，那但是去跟这些杀人犯说法，去传播佛法的话，是不是重要的事情做？那法师就说，对，这是非常重要的事情。quý vị nghĩ sao? What do you think? Should we spend more time going to prisons, or should we spend more time explaining sutras? Tôi hỏi quý vị, ý kiến quý vị có muốn mình bỏ nhiều thời giờ vào nhà tù không? Hoặc là quý vị muốn bỏ nhiều thời giờ giảng kinh hơn? It takes about an hour to 2 hours to drive to the prison, and then another 2 hours to get back. 就问说，你们觉 It takes a lot 得 of time. 花时间说法讲经，还是花时间去跟这些被关起来的人说法比较重要？哪一个比较值得？ And of course, you know, if Randy gets his wishes fulfilled, we might have to go to the prison to talk Dharma to him. Yeah. Yeah, it's too late. Yeah. Yeah, it's too late. That's why it's easy once to go down. You just relax and then you just go down. Right. To go make ground to go up is constant effort. Yeah.
Yes, text. I got the problem solved about the guy with the heart transplant. Yeah. You don't have to kill him. I mean, he's waiting, he's on death row. Just commute his sentence. Uh-huh. Let him go. This guy's even evil. He's so evil. He's so evil. I can't comment on that. Ông này ông có ý kiến. Ông nói cái người mà được giải phẫu tim đó, trong người tù nhân mà đang đợi xử tử đó, đang được giải phẫu tim đó, ông nói thay vì giải phẫu cho ông đó, tha tội cho ông đó, thả ông ra. Ông nói ông này ông ác quá. 开始就是说那个要换心的人，他说他有一个方法，就让他放他出去不就好了？法师就说很邪恶的做法。 Okay, any other questions and comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì khác không? Yes, Danny. I think it depends on conditions, whether to talk Dharma or speak sutras. Yeah. Would you like to go to prisons more, or you want to? If somebody invited us to go there, I think it would be okay to go there. Yeah. Okay. Can we send you? I don't know if I can speak Dharma to them. Why not? I don't know. Okay. Ông nói là nếu như người ta mời mình thì mình nên đi, và tù nên đi. Tôi nói bữa nào mà mời mình đi mình để ông lại, mình để ông lại đó. So when we go, we bring Danny along, and then we leave him there. Okay, the sister is here. I can't abuse him too much. Very closely knit family. You have to be careful. You cannot offend one without offending the other. Here's my problem. Here's my viewpoint about that. Okay. I don't know about you, but I like the hard way. I like to do it the hard way. To me, going to prison is too easy because it's a captive audience. They have nothing else to do. You know, they look forward to the lecture because it's such a nice change of pace for them. Actually, do look forward to the Dharma lecture with the outsiders. Okay? It's like entertainment for them. It's just like a breath of fresh air to them. Okay? Whereas for you, to come to the temple on the weekend, it's such a hard sell. You refuse. You have better things to do in your life than come to the temple. It's much harder sell. I'm for the hard sell. I'm more for the challenge. To me, teaching Buddhism to you is much more difficult than teaching Buddhism to the prisoners. 法师就说，对他来说，这个他觉得教我们这些人比教这个关在这个监狱里面的人难，因为监狱里面的人们他们会对他们来说听法是一种娱乐。那我们呢，要我们放下我们身边所有的事情，weekend 的时候来这边是比较困难的。Quý vị nghĩ cho coi, chủ trương tôi là tôi thích làm cái chuyện khó khăn, tôi không thích làm chuyện dễ. Cái người tù nhân á, người ta cả ngày ta bị nhốt ở trỏng rồi. Thành khi mà có người ngoài vào viếng họ mừng lắm. Mỗi tuần họ muốn gặp mình, muốn nghe mình nói chuyện với mình, muốn nghe cái lời mình nói. Còn quý vị hả? Quý vị đâu phải tù nhân đâu. Quý vị đâu có muốn tới chùa đâu. Quý vị tới chùa giống như vào tù vậy đó. Thành đâu có ai muốn tới chùa đâu. See, for those of you who come to the temple on the weekend, it's like going to the prison for you. Well, sort of. We do have better food. We do have better food than prison food. Okay. Thành ra họ cái gì mà người thường đâu có muốn tới chùa làm cái gì. Thành cái sự phải có cái gì mà xứng đáng cái gì mới vào chùa ấy, đâu có dễ dàng như. Thành nó khó hơn nhiều. 法师说，因为对你们来说，来
星期六、星期天要来道场，周末要来道场，就很如同要来进监狱一样。Yes, Danny. I think there's not much difference between speaking sutra here or compare in the present. If you try to speak sutra in the present, then it could be much difficult because they don't have a Buddhism background, and then they think you are like an outsider trying to come in and tell them something. So it could be challenging too. Yeah, that's true. Như vậy nói giảng kinh ở đó nó trình độ cao, người ta theo không kịp. You're not translating your brother's comment? 他说，他觉得去监狱里面说法呢，并不一定是比较简单，因为对他们来说，他们没有佛教的背景，所以我们如同是外面的人进来要教导他们，会比在道场教导讲经说法困难。And one more reason before I move on, before we move on, một lý do khác mà quý vị phải nghĩ tới là the reason we need to speak Dharma to you so that you will not have to go to prison. 然后法师就说，最后一个原因就是说，我们必须要向你们，对你们来说讲经说法很重要，是因为这样子你们不会进监狱里面。Lý do cuối cùng để tôi nói cái vị Trinh để quý vị nghe, để quý vị trước khi mình đổi đề tài là mình phải nói pháp cho quý vị nghe để quý vị phải đi vào tu, phải bị tu. You think I'm joking? There are in the old times when the kings used to be fair and just kings. Quý vị biết không? Đời xưa đó có những cái nước mà vị vua rất là tốt, rất là công bằng. Okay? There's nothing to do in the courts. Họ công bằng, ông vua rất là tốt, dạy dân rất là hay, thành ra ngay những cái con tòa đó không có việc làm luôn nữa, không ai kiện tụng nhau. No one sues each other. No one. 所以法师说，在古老的时候，当这个国王是非常贤德的时候，是没有人杀人这件事情的。No one. The prisons are empty. Mấy cái nhà tù nó trống trơn, không có ai ở trong hết. 监狱里面都是空的。The point here is if we teach the people properly, there's no need for prisons. 所以重点是说，如果我们在这边教众生都是正常，把他们都教好的话，没有需要监狱的。Mình dạy con cái mình đàng hoàng thì mình làm sao mà nó vào tù được? Mình tránh cái sự ảnh hưởng xấu nó. Okay? So I am for fixing the cause. I'm not. I prefer not to fix the results. Chủ trương tôi là tôi muốn chữa cái nhân đó, tôi muốn chữa cái quả. 所以法师是说，他是在倾向于改变这个因，而不是果。To me, Buddhism is more useful by concentrating on the causes. 而对我法师说，对他来说，佛教是比较有用在如果我们专注于它的因上面。Đối với tôi, cái Phật giáo nó có dụng, nó có ý nghĩa hơn, nó có lợi hợi hơn khi mà chúng ta chú tâm vào áp dụng nó với cái nhân đó. You need to concentrate on the cause. To me, yes. But the reality of the situation is that there are tons of prisons. Yes. In this current context. But to create an ideal world where we don't need those prisons, that sounds great, but that's like a utopian kind of. Ông đang nói là thực tế là bây giờ có nhà tù làm sao bây giờ? Yes. I just have a question. The cause, fixing the cause, that is a cultural thing. Prisons and the populations of prisons are usually Anglo, Latino, or African American who don't get much teaching. Buddhism or any other teachings, they don't know the flip side of evil. Evil to them is justified because it's not even evil.
Right. So the cause is just a cycle that's not even seen as evil. It's not evil to a lot of individuals in prison. So maybe if some way we can catch there, they can plant that seed in their community that's not within the bar. That's right. Maybe that in a sense is also fixing the cause and not the results. That fixing that cause can change the results because culturally we have wisdom here or other faith, spiritual faith or other types of faith. They're not the ones that are they're not the mass population in prisons. Right, right. It's the others. So maybe it's in reverse. And just a question as well. You said it's easier to teach there because it's a captive audience. Uh-huh. Harder to teach here. Right. I don't know. My question is, is it not reverse, being that they are a captive audience, but a closed-minded and harder audience, and we're here because we want it and we're searching? Yes. Good point. You get that? Okay. Go ahead and translate what I think. 所以他说，基本上他觉得说，如果我们要改变这个因的话，那很多在监狱里面的人基本上都是拉丁裔或者是非洲裔，他们比较他们的文化里面没有这个因，没有善恶的观念，所以他们比较不懂。对他们来说，作恶他们不觉得是恶。那所以是不是应该要从这些文化族群的人下手比较重要？再来就是说，他说在监狱里面的人，法师讲到说他们比较容易教，跟在这边比较难教。但是他觉得监狱里面的人其实是比较难教，因为他们没有，因为我们来是因为我们来寻找法，那他们并没有。Hôm nay cái ông Mai Tới ông nói là sự thật là cái vấn đề là cái Phật giáo đâu phải là ai cũng biết đâu, tùy cái văn hóa mỗi người. Chẳng hạn như bên người quốc gia khác, chẳng hạn như mấy người Mẹ Tây Cơ, người ta ít biết về Phật giáo, thành ra nhiều khi phải tới chùa, phải vào tù mới bắt đầu nghe được Phật giáo. It is true. Some of the people cannot hear about Buddhism until they get to the prison, according to Thomas's model. Is it true? That's the way it is. So there must be both. Must be compromise. I agree with both of you. I agree with all of you. Tôi đồng ý với quý vị. Mình phải có, you need both. You cannot say I only concentrate on this and not on the other. Mình phải nói mình phải làm hai bên luôn. Okay? My point is this. My point here is you need to decide on what's the best use of your time. Ý tôi nói là tùy mỗi người mình có cái duyên nó khác nhau, với thời giờ mình nó khác nhau. Okay? Yes. 所以说，法师说他同意大家的说法，但是他的重点是说，我们必须要决定说，怎么样最好利用我们的时间。To me, I'm trying to point out to you that when you go to prison to teach Buddhism, it's relatively easy. Ý tôi nói là nếu quý vị vào chùa, vào nhà tù để mà dạy Phật giáo thì thường cái trình độ mà quý vị trí thức quý vị về Phật giáo nó thấp lắm. Your skill level is pretty low. You don't need to. Pretty advanced. Or disagrees now. So that's why you can, because you have the ability to do sutra, but we don't, or Thomas don't. Right. So you can train us, and then we can go for the lower level to go into prison. So it's Yeah, absolutely. I don't have a problem with that. I agree with that. I agree. Nó nói là tùy trình độ mỗi người, thành tôi có thể giảng kinh rồi quý vị hiểu rồi quý vị bao cái sự hiểu biết, đem sự hiểu biết quý vị vào nhà tù để mà giảng cho tù nhân nghe. There's nothing wrong with that. That's just fine. Yeah, Thomas can go. Absolutely. And Danny will drive him. Yeah, as long as I'm not by myself, that's okay. The old Akura.法师就说，基本上就是看你怎么利用你的时间呢。那因为教监狱里面的人，其实不需要太高的这个程度，所以可是说，所以法师可以训练我们，然后
让那个 Danny 跟 Thomas 去监狱里面教他们。So you understand my concern. Tôi nói cái gì mà quý vị không để ý đó. Tôi sợ. I'm concerned that your leaders. It's not okay to have a leader who says it's okay to kill people. To me, it is unacceptable. Those guys should not be elected to office if you think like that. It's not okay. It's wrong. And we need to change that. It's not okay at all. There's a lot more work to be done before you get to prison, okay? There's so much more work to be done. The people don't even realize there's so much work to be done. You see on the prison, you see how Buddhism can benefit society in that way. I'm saying that Buddhism, or what we understand, can benefit society much more than people realize. That we don't have time. I don't have time to think about prison. I worry about a guy like Perry. How could this country possibly tolerate such people? Stand up there on TV saying, yeah, you break my laws, I kill you. It's not okay. Absolutely not. I hope that's what we need to change in our culture, in all cultures. It's lack of clarity of mind. It's not okay to condemn anyone to death because they are wrong. It's not okay. Absolutely not. Mình có nhiều chuyện phải làm lắm. Tôi lo là tại vì tôi thấy một cái xứ mà văn minh như xứ Mỹ này, giàu có xứ Mỹ này, mà để một cái người mà được ứng cử ra, thắng cử rồi, mà đứng nói là nếu quý vị phạm tội tôi sẽ giết quý vị. Đâu có được. Làm gì không được. 所以法师的重点就是说，在这现今它的重点就是说，现今社会的这些领导者呢，要改变这些领导者的想法。就像那个德州的政府官员，他没有，他在电视上说，只要你触犯我的法，我就可以杀你。他说这是不允许的，所以是要改变这些人是需要更多的工作，比较起来跟改变监狱里面的人。It's not okay to fix a wrong with another wrong. Mình không nên sửa một cái sai lầm với một cái sai lầm khác. Cái đó là không nên. 就是不能用错误的方法去纠正错误。Yes, Mr. Texan here. What a beautiful name. Texan, Mr. Texan. You agree or disagree? I'm talking about most evil person now, Tex. He haven't finished his point yet. He says, I have a lot of evil people, and it's okay to switch from good to evil, at least according to Kung Fu movies. It's very easy to go from good to evil. So easy. A flip of a hand. That's all it takes. But it's much harder to go from evil to good. What are you asking? Do you agree with viewpoint? Quý vị có đồng ý như vậy không? 法师问说：“那你们同意？好听，好茶。你们同意刚开始这个 text 的讲法吗？就是善变恶很简单，但是恶变善比较难，很难。You agree with that or not? No, not Perry. About the switching from good to evil, evil to good, easy and versus difficult. I đồng ý không? Victoria is nodding her head. She said, yeah. At least I can listen to sutras now. Yes, honey, you're here for sutras, not to talk to boys. Yes. Agree or disagree? You're wrong. Lầm.
说是错的。I will tell you, I will cite you an example. Nói quý vị kể một cái ví dụ cho quý vị nghe. In Buddhism, you will find few people who are more evil than the demon king. Trong Phật giáo đó, quý vị sẽ, trong lịch sử Phật giáo, quý vị sẽ kiếm rất người, không có bao nhiêu người mà có thể ác hơn là ma vương. The demon king is the most evil you will find. Trong Phật giáo đó, cái ma vương nó ác không thể tưởng được. 而在佛教里面呢，这个魔王是最恶的，你很少可以看到比魔王更恶的人。Yeah, there's such a thing called demon, and there's such a thing as a demon king. He's the king of all the demons. He's one of the most evil and most dangerous being you can find. If you see him, run, because he's going to kill you. Ma vương, khi thấy ma vương là chạy. Biết nó là ma vương chạy ngay lập tức. Tại sao? Nó đứng xung quanh nó tìm cách nó giết mình. He will find a way to kill you. What the demon king does. He wants to kill you. Period. So how different are you from a demon king? He says, you're evil, therefore I kill you. I'm asking you. Tôi hỏi quý vị. Nếu quý vị nghĩ là người ta ác, quý vị có quyền giết, thì quý vị khác với ông ma vương kiểu nào? How different are you from the demon king? Hả, Joseph? How different are you? You're not different. Quý vị không khác gì hết. Ma vương cũng giết người thôi. You're just a killer, just like a demon king. 法师就是问说，你们跟魔王的差别，你觉得你们差别有多少？如果你是想要有杀心的话，你就是跟他一样。Okay, text, hold your horses. Okay, hold horses. Hold your horses, Thomas. Okay, there's a small difference. Demon king kills the wrong people. Or is it vice versa? Okay? You agree? Rick Perry kills the right people? Yeah. What's the difference? Who decides is right or wrong? Remember, Texas has the highest number of wrong killings. When they go through the DNA evidence. DNA, Yeah. they found out that there's a high percentage, the highest percentage of wrong killings. Who decides is right or wrong? You or God? Or the demon king? Who decides? I'm asking you. Tôi hỏi quý vị, người nào quyết định là ai sai, ai quấy, ai đúng? Quý vị hay là ma vương? 差别在于这个魔王，你觉得魔王是杀错的人，那你们杀的人是对的，或者是，但是谁决定是错的还是对的呢？ Be careful, be cẩn thận. Yes, any questions or comments? Yes. You imagine Texans. No, not Texans. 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 Yes. I have to bash something yeah. Each week. Yes. Just wondering, do you really want to run if you see the demon king? You want to run. Absolutely. I'm serious. I'm not joking. You see a demon king, run. It's no good. It's not a good thing. You don't sit there and say, oh, how interesting. Don't be stupid. You run. Because that's the only thing he does in his existence. His raison d'être. The only thing he stands for is to kill you. That's it. Isn't the response to demons is supposed to be thus moving? And if you run, isn't that moving? Isn't that precisely how they get? At least you have a chance to be thus and moving in the future. Ông chọt tôi. Ông nói nếu như gặp ma vương, thầy phải chạy ngay lập tức.
Nói ủa chứ không phải là thầy gặp ma vương thầy phải như bất động. Tôi nói ít nhất khi mà ông chạy ấy, lần sau ông có cái cơ hội để mà như bất động. Yes. You're talking about Perry. Well, the thing is, you got to be practical in politics. So Perry is right about most things, except for immigration, he's not very good on that. He's right about most things. So if he was elected, he'd work on his faults. At least that's one of his few faults as a leader. And the other being like he's corrupt in his self-government. If you make a donation to my campaign contribution, I give you, I name you head of the state of Texas EPA. That's a small wrong, isn't it? I don't know anything about that. Oh, that guy's just documented, so well documented. His administration is one of the most corrupt. It's for sale. Everything is for sale. That's what irks me about it. And my being apolitical. It bothers me. Yeah, it's true. But this guy excels at that. It's known, so well known in Texas or in Louisiana. Now we're moving to Louisiana. Everything is for sale. Everything. Never mind. Okay, we're moving on because I have a hard time translating the Vietnamese. It's too advanced for me. Okay. Let me finish the Demon King story. Để tôi nói tiếp về cái phần mà ma vương. Okay. So in Buddhism, you'd be hard pressed to find any being more evil than the Demon King. Bên cái Phật giáo đó là cái vì khó mà kiếm ai mà ác hơn, tàn ác hơn, tà ác hơn là ma vương. Rất là khó. Nhất rồi. Okay. Why is that? Tại sao như vậy? One of his primary purpose is to stop you from becoming a Buddha. Một cái lý do, một cái mục tiêu trọng đại của cuộc đời ma vương á, là để không cho phép quý vị thành Phật. That includes killing you to prevent you from becoming a Buddha. 最邪恶的就是这个魔王，因为他的目的是要让你无法成佛，他宁愿杀了你来达成他的目的。Cái mục tiêu ma vương, mục tiêu của lý do ma vương có hiện hóa ra là tại vì ma vương là để cản trở, không cho phép quý vị thành Phật. Và nếu cần thiết, nó sẽ giết quý vị để quý vị không được thành Phật. Nó ác độ như vậy. And so I recommend for all of you, thành đổi tôi khuyên quý vị, except for Thomas, as soon as you see the Demon King, run. Thành tôi khuyên quý vị gặp ma vương là chạy ngay lập tức, trừ ông Thomas thôi. Okay. And so the Buddha, when he was cultivating, khi Đức Phật mà trước khi đang tu đó, just before, when he was about to become a Buddha, guess who came and knocked on his door? Thành khi mà Phật mà tu, cái giây tích tắc mà trước khi mà Phật thành Phật á, cái vị nghĩ là ai tới thăm Phật? Okay. Này có ma dương hả? Mày không có đâu. Đừng có chạy đâu hết á. He says, is a demon king here today? I said, no, he's not here today, don't worry. Just before the Buddha was about to become a Buddha, Demon King came. Ma vương tới. Trước khi mà Phật mà thành Phật đó, cái tích tắc mà trước khi sắp thành Phật một cái là ma vương tới viếng thăm ngay lập tức. Guess what he wants? 要成佛的时候，就在佛要成佛的时候，这个魔王就出现了。 Tới làm cái gì? 就敲他的门。 You know that the Buddha has enough power at that point in time to kill the Demon King just like that. Lúc đó Phật á,
chưa thành Phật nhưng đều đủ sức búng ngón tay là ma vương chết ngay lập tức. Chỉ cần búng ngón tay là cái đầu óc ma vương nó nổ như cái pháo vậy. All the Buddha has to say, and the demon king's brains would splatter like a firecracker. 法师就说，佛在那个时候其实是用非常少的力量就可以杀掉这个魔王。Is what the Buddha did? Phật có làm như vậy không? 但是佛有这样 He 做 be so 吗？ justified. He says, I'm killing the demon king here, like Ước would think, because I'm justified, because then he cannot kill my wife anymore, or try to kill my wife. Wait, kill Randy's wife. No, I mean, that doesn't work either. What the heck? you will never allow Randy to forget his comment today. Because I do not want his wife to think we promote this kind of thinking. I'm kidding. Randy is in big trouble now. So the Buddha is well justified in getting rid of the world, of the most evil beings who's out to destroy the world. Right? Đức Phật lúc đó có đủ lý do để mà giết cái ma vương, tại cái ma vương này là một cái vị mà sẵn sàng hủy hoại cái thế gian này, giết chúng ta. Is that what he did? Phật có làm như vậy không? You know the rest of the story. Quý vị nghe cái chuyện đó rồi. Phật đâu có giết ma vương đâu. What did he do? He didn't run away. Phật không có chạy. But he's the Buddha, okay, Thomas? That's the moving. There's different times for it. Some people are so naive. He did not run away. He did not kill the demon king. Đức Phật lúc đó không có chạy, cũng không có giết ma vương. What did he do? Phật làm cái gì? 所以佛在那个时候呢，并没有逃走，也没有杀掉这个魔王。 He sat 那他做 there. 了什么？ He sat there and took the test. Ngài làm gì? Đức Phật mới ngồi đó mà chịu trận cái thử thách của ma vương. That's why he's a Buddha. Đó mới gọi là Phật. Okay? He passed the test. Đã thi qua lớp. 他坐在那边接受了当下的考验，而且还通过了考验。 This is why he's a Buddha. Mới gọi là Phật. 所以这就是为什么他是佛。 He utilized the demon king to become a Buddha. Phật dùng cái ma vương để thành Phật. 他用这个魔王来帮助他成佛。 Bottom line, folks, all of you today. Ngài nói, nhắc lại cái gì một lần nữa. Okay? Nhớ dùm cho tôi, nhớ dùm cho thầy. Please remember for me. Without the demon king, you cannot become a Buddha. If you kill the demon king, you cannot become a Buddha. 在座的各位，如果没有魔王的话，你们是没有办法成佛的。 Nghe cho rõ nè. Ngày này thầy vang lớn quý vị. Nếu quý vị thấy ma vương biết nó ác như vậy mà giết nó thì quý vị sẽ không bao giờ thành Phật được hết. You never become a Buddha if you kill a demon king. 你永远也不会成佛，如果你决定把 Texas has a problem. Texans has a problem with that. Therefore, killing an evil being is to your disadvantage. Giết một người ác, tàn ác, tà ác là không có lợi cho mình. 所以杀了这个魔王呢，其实是对你没有好处的。 Any questions or comment? Ai có ý kiến gì không? I patiently spent an hour and a half to prove it to you.
that you do not want to kill even the most evil person. Tôi mới bỏ một tiếng rưỡi để cho chứng minh quý vị rằng người ta có ác đến chừng nào nữa, mình giết người ta đó là có hại cho mình, chứ không có lợi gì cho mình. It's to your disadvantage to kill an evil person. Is it clear? Nghe rõ ràng không? It's not okay to kill. Not anyone. Không có quyền giết ai hết. 所以杀人是不行的，不对的。 So yesterday, I elaborate on the Asura Dharma. I have two female Asuras who are trying to kill each other. Ngày hôm qua tôi nói về cái pháp Atula. Tôi có hai người đệ tử Atula của tôi đó. Nó đang cắn nhau. Because one says the other person is so evil. Tại sao một người Atula nói người kia chỉ mặt người kia nó tà ác dễ sợ lắm. 是说，昨天的2位阿修罗的学生们，一个人抱怨说另外一个人太邪恶了，所以。Khoan cưng à, có hai đứa mà tóc thầy nó bạc rồi. He says two people, it says too few. Two asuras, two female asuras, it says too few. I said just two female asuras and my hair is white already. And they still don't get it. It's okay to punish and hurt someone because they're wrong. They don't understand. It's not okay. No matter how wrong they are, it's not okay to do anything about it. You just shut up. Người ta có sai chừng nào, mình cũng không có quyền nói gì hết. Mình chỉ im lặng thôi. Nghe rõ không? Is it clear? We have to learn from the Asuras, their stupidity. Hai đứa Atula nó ngu lắm. Thành ra mình phải học cái ngu của nó. Mình đừng có ngu như tụi nó. You do not have to be as stupid as they are. If other people are wrong, you shut up. You don't do anything. You don't condemn them. You don't beat them. You don't yell at them. You don't scold them. You know, it's not your problem. Least of all, should you try to kill or punish them? Lack of clarity of mind, lack of wisdom. 所以法师说，当别人是邪恶或是错误的话，你并不代表说你就可以去惩罚他们或伤害他们。And speaking of difficulty, I explained the Asura Dharma to both of them yesterday, and today none of them came. That's how difficult it is to convert them. Ngày hôm qua giảng nó còn nghe, ngày hôm nay giảng, ngày hôm qua chửi nó một trận rồi, ngày hôm nay nó không thèm tới nữa. Yes, Victoria. Okay. Good point. Good point. Nếu như người ta sai lầm mà mình không làm gì làm sao bây giờ? Okay. 所以 Victoria 问说：“那你怎么解决问题呢？如果只是闭嘴的话，你就做不了任何事情。” I'm referring to the fact that you have to look at yourself first instead of blaming others. I'm referring to the temptation of condemning others and say, you are wrong. Okay? 法师就说，我讲的重点是在说，叫你们看自己内心有这个想要去说别人是错的这个感觉。Tôi đang nói về cái tình trạng mà mình thấy người ta sai, mình khó chịu, mình phán đoán người ta. Okay? And you act upon that decision. You reject them. That's the first reaction most people have. They reject these people. You put a label on it. You're undesirable. You're evil. I'm asking you not to do any of that. 法
法师的意思就是说，你们遇到这样的人，你们马上就会想说，哦，这个人我不要理他，因为他是恶人。但是我要叫你们不要这样子做。Okay, you just make sure that you learn from that and not make the same mistake, the same evil mistake. That's what you do about it. You don't judge people. 你只是要看看自己，然后像看学習，警惕自己說不要像他一樣，但是你不可以去They're there for a purpose. Họ có ở đó một cái lý do rất quan trọng. For you to look at yourself. Am I that evil? Am I doing such evil things myself to the people around me? Because I don't like it when I see it. Am I making the same mistakes? That's the most important thing you should do for yourself, is look at yourself. Am I like that? 法师就說，他們在你身邊其實是有原因的，就是讓你看看自己，說你是不是跟他一樣？因為你如果不喜歡他的話，那你是不是也做同樣的事情對別人呢？ Cái quan trọng nhất là cái lý do mà cái chuyện họ có ở đó là để cho chúng ta từ hồi quang phản chiếu, để mình tự hỏi mình, người mà ác như vậy á, ok, mình có những cái ác, có những cái tà như vậy là không? Cái đó là chuyện quan trọng nhất mà quý vị có thể làm. That's the most important thing you can do for yourself when you meet evil people. Don't judge. Ask yourself, do I have an iota of such evil behavior? Because if I do, I better clean it up, because it's not good. Because I disapprove of it. I disapprove of myself. Cái quan trọng nhất là mình thấy cái đó để mình tự phản ảnh, mình tự hồi quang phản chiếu, mình hỏi mình có một cái tí xíu nào cái tà ác đó không? Tại vì chính mình không thích rồi làm sao mình có thể có cái đó được, right? You don't like it yourself. How can you allow yourself to harbor such evil, such unclean behavior? 所以法师说，你可以要回光返照，你要知道看看你自己，说你是不是，你既然不喜欢对方这样对待你，你是不是也有这样子的问题，你也会这样对待别人。 But Victoria is still not happy. Nhưng nếu cô Victoria vẫn chưa đồng ý, vẫn chưa thỏa mãn. She said, I want to do more for society. Cô muốn làm nhiều hơn cho xã hội. Am I right? Victoria says, wait a minute, I'm more generous than that. I'm not as self-centered as you want to turn me into. I'm not like some other who says, as long as not me, I don't care. I don't give a damn. Xong cô Victoria cô mới nói là đâu được, thầy nói vậy là có ích kỷ, thầy chỉ lo cho bản thân mình. Con là rộng lượng hơn nhiều, con là từ bi hơn nhiều, đâu có thể mà sống mà lóng cho mình không, đâu có được cho những người khác mà họ chỉ nghĩ cho thân họ thôi, họ chỉ lo cho thân họ thôi. Who had translated into Chinese? This is important for the Chinese too. Okay, never mind. Okay. 但是 Victoria 说她想要知道，但是她觉得光是这样还不够，因为她还是要知道要怎么做这样子。 Yes, Victoria, what's your objection? Right. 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 So what's the problem? What else is new? I see evil people everywhere. I'm surrounded by evil. You want me to have sympathy for you, honey? I don't. I'm struggling to help myself. Yes. What do you do? Okay. Good question. Beats me.
所以 Victoria 问题是说，他就说，当你身边的人都是很邪恶，然后都是恶的，然后他们也都用判断的眼光在看你的话，那你要怎么办？Let me translate Vietnamese. That's a good point. That's a good point. Cô Victoria cô nói là mình ở xung quanh cô thấy những người xung quanh cô tà ác quá đi, mà họ không biết luôn nữa. Vậy là cần làm gì? Thầy nghĩ con nên làm cái gì? Tôi nói tôi cũng vậy. Tôi nhìn xung quanh tôi toàn là người tà ác không mà tôi không biết làm gì hết á. Tôi cũng chịu thôi à. I don't need to go to prison, Thomas. I see future prisoners around me. Tôi nói ông Thomas, ông đòi vào tù dạy người tù nhân. Tôi nói tôi thấy người tù nhân trong tương lai. Tôi đâu cần đi xa đâu. Thomas is not impressed. Yeah. What to do, right? The question is what to do. The keyword Victoria said, which is very impressive, is that they don't know. Cái quan trọng cô này nói là người ta không biết, người ta ác, dễ sợ như vậy. People don't realize they're being evil, they're being bad. They have no clues. Okay? Người ta không biết, mà người ta ác luôn nữa. 所以法师说，他刚刚问的问题很好的一个重点，就是他讲了一句话说，身旁的人并不知道他们是在做邪恶的事情。Làm gì bây giờ? So what can you do? What can you do? They don't even know they're evil. They don't know they're bad. It seems okay to beat up your child. Chẳng hạn như về nhà mà con nít nó tát nó vài cái, cháu mẹ, it's okay to beat up on them. Yeah? Some people say, I don't plan to beat my children. Let me tell you. You beat them with your words. Có người nói với tôi không đánh con tôi đâu. Tôi nói không có đâu. Bác đánh con với cái miệng của bác. One female surah says, I'm not being mean to her. You're attacking with your words. You're attacking with your attitude. You're punishing with your words. You're abusing with your tongue. You don't need to use your arm. The scar is much deeper with words. Bodies heal, but psychological scars, psychological wounds may never heal. They don't even know. Quý vị không biết nữa luôn nữa. Cái thân mình đánh nó còn liền là thịt nó còn liền lại. Cái vết thương mà cái tâm tư đó, có nhiều cái loại vết thương nó không bao giờ nó liền hết á. Yes, Amy, aren't you glad you don't have any children yet? Go ahead and translate. 法师就说，因为其实一般人都不知道自己是恶人，那就是其中像那2位阿修的学生，其中1位学生就意思就是说他并没有，他觉得他并没有对他不好，另外一个人不好，可是法师说他用的这个言语以及态度呢，其实就是在攻击对方，但是他自己不自觉。So here's my proposal. Tôi đề nghị như vậy này, to Victoria. Okay. First thing, we make sure that we are not as evil. We don't do evil things like that. Thứ nhất, mình phải nhìn người ta để mình nói là mình nhất định không làm những cái chuyện tàn ác như vậy. That's very important. 所以以下是法师的建议。第一点就是我们先确定自己不会也是同样的邪恶。Not because we make more money, because we get a raise for that. Không phải mình nhất định không làm, mặc dầu mình nếu làm như vậy mình được tăng lương. Not because we get a praise hoặc người ta khen mình, okay? Not for any reason. We're not gonna commit that kind of evil. Nhất định không chịu làm at any cost. Is it clear?
Yeah, you all nod your head. But when the time comes, you say, oh, just you see that super lotto ticket, the $100 million ticket, right there, no one's looking. All you have to do is reach out and grab it. No one will ever know. Can you resist the temptation? It's not easy, is it? Right there. Don't go very far. The commitment not to do any evil at all costs makes you a superior person already. Don't have to go very far, Victoria. Please be more humble. Be more reasonable, okay, honey? Okay, your commitment to being good makes you a far superior person already. Okay? And be happy with that already. Có người mà nhất định nói là nhất định tôi không làm ác, tôi không làm tà với bất cứ giá nào. Có người đó là một người tuyệt vời đối với tôi rồi. Okay? If you want more, nếu có gì hơn nữa, if you can go beyond that, okay? This is my advice to you. You have to live in a way that people believe that you are such kind of person. People believe that if they win a super lotto ticket and they put the ticket on your desk and they come back 5 minutes later, it's still on your desk. If you can be that kind of person, okay, then you're doing so much good to the people around you already. Okay? Mình sống như vậy đó, mình tin rằng là người tốt, mình không làm gì hại hết đó. Thì mình đã làm lợi cho xã hội, người xung quanh mình lớn lao không thể tưởng tượng được. 所以法师说，第一点讲起来很简单，但是你们都不一定做得到。譬如说，如果你看到一张印了100万的这个乐透奖的奖券，你能够如果你去拿它的话，没有人注意到你能够不拿吗？你能够抗拒这个诱惑吗？所以说，法师说就是要你们大家知道说，你们要做这样子的人，让大家能够相信说，他把它放在你桌子上，你都不会拿走的人，这样子你就是已经成功了。This morning I came to the temple on my file cabinet. There's 2 $100 bills on top of it. I put it in my pocket right away. It tells you how difficult it is. My first reaction, otherwise it gets lost. Ngày hôm nay tôi tới chùa là tôi trên cái phòng phòng tôi trên nó có hai cái tờ 100 đồng, tôi lấy cái nó bỏ túi ngay lập tức. Thôi nó mất làm sao? Now you know. Anyone lost $1 bill? You weren't even here yesterday. I don't believe you. No, you weren't. Prove it. You have any witness? Okay, going back seriously. So if you live like that, you know what you're doing to the people around you? You put them at ease. They don't need to raise your arm. Your guard with you all constantly. 法师说，如果你可以做到这样子，像这样子的人的话，那你身旁的人对你就不需要他们，你就可以让他们觉得很舒服。Okay. 不需要防你。Not only are you allowing them not to feel threatened, but you also are showing them a state of being that is better than the way they are. 所以不但呢，他们不需要防你，你还用这个方法来让他们看到说，你的这个态度呢是比他们的态度好的。Thành ra quý vị sống như vậy, sống một cách mà có đạo đức như vậy thì
Vì cái cử chỉ, vì cái hành động của mình đó, người ta mới thấy rằng đó, cuộc sống người ta lúc người ta tới mình, người ta không sợ mình nữa, ta không sợ phải đề phòng với mình, ta bớt căng thẳng đi. Rồi cái thứ nhì, cái rất nhẹ nhàng, cái thứ nhì nữa là người ta thấy rằng á, con người có những con người như vậy, con người hay như vậy, có một cách sống khác, cách nhìn khác, cái nhân sinh quan khác, nó có ý nghĩa hơn là cách nhìn của họ. You're speaking Dharma to them. You say there's a way of living that is more meaningful, that is more pleasant than self-serving. Just hoard benefits to yourself. That's ugly. That is unhappiness. Mình sống như vậy, người ta mới thấy có một cái cách nhìn khác, có một cách sống khác mà nó có ý nghĩa hơn là đi tìm cầu, sống một cách thiếu đạo đức. Amy is still thinking about it. Okay. 老师就说，你就是可以告诉他们说，你这样子过的会比较是一个比较好的方式在生活。Do you get it, Victoria? We are showing them and we're not saying anything. If you open your mouth, honey, and you say, hey, by the way, okay, you could be better, they will not believe you. It takes much longer, okay? But once they're convinced, they see, that's how I could be too myself. You're speaking Dharma. You're teaching them without teaching them. 所以说，你用这个方式呢，你告诉他们说你应该要怎么样做呢？其实他们不会听你的。但是如果你以身作则，让他们相信了以后呢，你其实就是在说法。Okay? Why is that? Why is that we don't want to say anything? I'm trying to tell you, Victoria, resist the temptation to tell them to say anything. I say, oh, you shouldn't be this evil, or this person is so evil. You don't say anything. You accept them. It's called modesty. Okay? We don't judge people. They are who they are. There's no need to judge them. 是说，这就为什么要这样做呢？因为这样子的话，你不会去批判人家，那你就是等于是接受他们的缺点。Why is that? Tại sao như vậy? Yes. People don't like to be wrong, so if you tell them, oh, you should do it this way, they'll just resist whatever you tell them. Yeah, that sounds logical. Người ai muốn nghe là mình sai hết. Let me tell you, give you a Buddhist reason. Tôi cho quý vị một cái. This is a Buddhist class, I think. So let me give you a Buddhist reason for it. Lý do Phật giáo, tôi cho quý vị lý do Phật giáo. It's called compassion. 老师说，这就是你的慈悲。Lý do Phật giáo là cái gọi là cái tâm từ bi. You look at the miserable already. Họ đã khổ rồi. Mình đâu cần tạo thêm cái khổ cho người ta làm cái gì. You don't need to make them any more miserable. Have a little bit of compassion. Have a heart. Okay? Just shut up. Don't tolerate them. They're already miserable, Victoria. We don't need to do anything to add to the misery. We should not. Họ đã tự khổ rồi, họ tự tạo cái khổ cho họ rồi. Mình không nên làm cái gì để họ khổ thêm hết đó. Cái đó là từ bi. Is it clear? We don't need to kill them. We don't need to beat them up. They're so unhappy already. Mình đâu cần giết họ đâu, mình cần đánh họ làm cái gì? Họ đã khổ rồi. They don't like themselves. Họ tự ghét mình. Mình cần ghét họ. We don't need to hate them. They hate themselves already. Họ tự ghét họ. Mình đâu cần ghét họ làm cái gì. Okay? 法师就说，这是慈悲的表现。为什么？因为他们其实并不喜欢他们自己，那他们已经很可怜了。You buy that? Mình nghe được không? Okay?
finally, so you're speaking Dharma, yet you're not speaking Dharma. And one thing you can do for them, okay, beyond not judging them, beyond not rejecting them, cái mà chúng ta có thể làm được, ngoài hơn cái không phán đoán người ta, hơn không có từ bỏ người ta, okay, is to allow them to vent their unhappiness to you. That's all we have to do. Mình không từ bỏ người ta thì người ta có cơ hội, người ta thổ lộ cái khổ sở người ta cho mình nghe. If you don't reject them, it gives them a chance to vent their frustrations, vent their unhappiness to you. Pháp sư说，所以你不拒绝他们，然后那如果再加最后一点，就是你可以让他们跟你讲他们的不愉快的话，那是更进一层的。What's the big deal? Để làm cái gì? 这样有什么好处呢？ Because if they have a chance to vent their frustrations, they become less evil. 因为他们如果有機會可以跟你吐苦水的話呢，他們會變得比較少惡一點，減少他們的惡。 Quan trọng chỗ nào? Tại vì nếu quý vị cho họ cái cơ hội để mà họ xả ra đó, họ thổ lộ cái tâm tình, cái khổ sở người ta, thì tự động người ta sẽ bớt ác. Why is that? You buy that? Quý vị tin gì không? You buy it or not? Why? Why will they become less evil? Tại sao họ sẽ bớt ác? Why? Yes. Nghĩ có người biết mình, hiểu mình. 法師問說，為什麼他們會變得比較少惡呢？ Someone accepts them. 因為有人接受他們。 Someone understands them. 有人có người hiểu mình, có người chấp nhận mình. It's even deeper than that. $100 bill to the first guy. I don't have a $100 bill here. It's one of the $200 bills I found this morning. Ai biết không? Okay, let me tell you quickly the answer. Thầy mất tiền, thầy sợ lắm. Why would they change? If you listen to them, mình nghe người ta không sẽ biến, người ta sẽ biến đổi. Tại sao như vậy? Because they want to be worthy of your time. 因为他们会想要，觉得说他们是值得你的時間的。 Nếu họ biết mình là tốt, if they know you're a good person, and you don't reject them, mà họ không mà họ biết mình người tốt, họ biết mình không có từ bỏ người ta, mà họ tới họ thổ lộ tâm tình với mình, and they come and vent their frustrations, their anger to us, okay? Then something magical happens. It says, I need to do something to be worthy of this person, to gain this person's respect. Chuyện rất tự nhiên, người ta tới, ta thổ lộ tâm tình như vậy với mình, người ta bỗng nhiên ta có phản ứng, người ta nói là tôi phải cần làm cái gì để cho cái người này mà tôi nể đó, nể tôi lại. They have to change to be worthy of you. Họ sẽ đổi tại vì họ muốn xứng đáng cho mình. See how subtle it is, how beautiful it is. You don't do anything. You don't have to kill anyone. Không cần giết ai hết. Mình chỉ tử tế với người ta thôi. Người ta sẽ đổi. All you have to do is to be nice and non-judgmental. People will change. 所以法師說，你們只要對人家好，然後不要去批判人家的話，人家自然而然就會改變。Quý vị nghe rõ không? Quý vị nghe rõ pháp ngày hôm nay không? Don't try to change people. Please do not try to change people. Đừng có đổi người ta, đừng có đòi đổi người ta. Mấy em nhỏ nó học tí Phật giáo về nó thôi, anh phải đổi chứ thôi anh mới xứng đáng cho tôi được. Don't go home and say, honey, you better change. I learned something fantastic from Buddhism today. You better change. Let me change you. Let me show you how it's done.
No. You shut up. Don't say anything. Just become a better person yourself. And people will have to rise to your level to be worthy of your company. That's Buddhism. You don't go around and say, hey, see how great we are. This is how much we know about Buddhism. This is how wonderful Buddhism is. Forget it. Buddhism is wonderful as you are. As a wonderful person that you are. Not by words. Đừng có tới để học, tới trong hai tiếng đồng hồ về khoe khoang ở nhà nói trời ngày này tôi học hay dễ sợ. Thì Phật Pháp là thiệt là tuyệt vời. Cái tuyệt vời Phật Pháp ở cái hành động của quý vị, ở cái thái độ của quý vị. Quý vị hiểu Phật Pháp tuyệt vời, tự động quý vị thành một người tuyệt vời. Chứ không cần nói gì hết. Không nói gì hết. Don't say anything. You become. If other people want to kill their wives, you don't say anything. Người khác muốn giết vợ, mình nói gì hết. We wait until they come and express their frustrations to us. Đợi tôi tới, ta than phiền vợ người ta như mình. Okay? Don't try to change people. Please remember that. Đừng có đòi đổi người ta. Quý vị lầm rồi. Không được đổi, người ta không đổi đâu. You try to change people, they will not. They will resist you. It's a waste of time. 不要试着去改变人家，因为其实这是。And that's one of the final reasons why I'm gonna get excited here. Reason why I don't want to go to prisons, because I'm resisting the urge of trying to go somewhere to change people. Don't do that. I bet you all these guys go to prison. I want to change these prisoners. They all have that attitude. Wrong. That's not Buddhism we're practicing. I hope someday when Thomas and Danny drives their Acura to the prisons, they drive there with the right attitude. That's what I'm trying to remind both of them. Don't try to change people. Don't try to teach people. Is that clear? Least of all, your children. Don't try to teach your children. They're not going to listen to you. Trust me. Say, what do you know about me? Mình dạy con nó cười ngay, nó nói biết cái gì mà dạy. Right, Victoria? Is that how old children feel about their parents? Huh? Don't have to go to psychology, get a psychology degree to know that. That's how you look at me. What do you know about Buddhism? You just come here for the entertainment. You come here for the story between Clinton and Bush. I know that. You don't care about Buddhism. I know that. Okay. You're here for entertainment. Yes, I know that. I'm not trying to teach you anything. Don't try to teach people. They get offended. Yes, Thomas doesn't give up, does he? Yes. How about if you're kind of able to do this process, and at a certain point people may ask you for advice. Mm-hmm. At that point, then you give them advices. Don't. They have to ask for it. Don't volunteer advices. Đừng có cho khuyên người ta trước khi người ta hỏi mình. Remember that, Olivia? Do not ever give advices until they ask for it. And you make sure they ask 3 times. Don't jump the first how much longer before you ask me? Don't have that attitude, okay? You make sure you say, are you sure you want to ask me? You say, yeah, I want to ask. And they say, are you sure? Are you sure? My master says, I need to ask it 3 times. That's humility. Okay?
所以他的问题是说，那在这个过程之中，如果别人问你的意见的时候，你是不是可以给意见？法师说对，法师说，而且你最好等人家问你3次的时候，你再给他，不要那么急着要告诉他们怎么做。Because you're going to have this problem. You're going to say, oh, these guys are cultivators from Bao and Su, from repaying kindness temple, and they're known to be cultivators. And they must know a lot. So they sort of, they jab you. I don't fall for that. Make them jab 3 times at least. I'm kidding. Okay. Đừng có tham, đừng có đòi dạy người ta. Kỳ nhất là đòi dạy người ta. Nhất là dạy con cái, người thân của mình. Không được dạy người ta. Mình chỉ làm thôi. Người ta hỏi, bắt hỏi 3 lần mới trả lời. Không có dễ vậy đâu. Thành thật tôi mới nói. Không thành thật tôi không nói. If you're not sincere with the questions, don't answer. Forget it. What do you know? Biết gì đâu mà nói. Right? Yes, Thomas. My psychologist had a funny quote. He was telling me that unsolicited advice is about as welcome as a slap in the face with a dead fish. That's very good. What does Victoria have to say? Ông nói có cái người mà bệnh bác sĩ tinh thần đó, nói là cái lời khuyên mà người ta không hỏi, không đòi hỏi á, thì cũng khác như là tát mặt người ta với con cá chết vậy đó. 汤姆斯就讲说，他记得他的那个心理师就有跟他讲过一句话说，如果人家不问你就要给人家建议的话，就如同是你拿那个死鱼在他脸上这样打一巴掌。Okay, so yes. As I said, question is, you said when you encounter a demon king, you run away as soon as possible. So the question is, how do you recognize the demon king? If you don't, tough luck. Nếu mà nhận được thì ráng mà chịu. It's not my problem, honey. I can't fix all your problems. Đó không phải vấn đề của tôi. Cái gì mà nhận được ráng mà chịu. 所以他的问题是说，我们要怎么样分辨出他是魔王，谁是魔王？ Make sure you talk to Jasmine and get a rebirth plaque. Or 49 day. Cái gì mà sợ nhận kịp á, thì nói chuyện với cô Jasmine á, thỉnh cái bà vị vãng sanh đi. Because chances are not good for you of surviving it. 那法师就说，你没有办法认出来，那没办法，我也没办法帮助你。 Okay, any questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Okay, next Sunday we'll be in the desert temple. They have a Wan Yin statue, and it has its miraculous responses. If you have problems, like you have people in your family that are ill, you can bring them there and get the water from the fountain. I'm willing to tell you, you get a relief with the illnesses. It's a good place to go to seek responses. Nói quý vị nghe, chương trình tuần sau mình sẽ tới cái chùa Quan Âm đó. Chùa Quan Âm nó có linh ứng nhiều lắm. Trong gia đình quý vị có người nào bệnh tật gì đó, tới đó mà thỉnh cái nước đó về uống thì sẽ được giúp đỡ nhiều lắm. 那下个礼拜我们会去那个 Desert Center 那边的那边有一个很大的观音像，那有非常非常奇妙的感应。 For example, ví dụ, you have someone in your family who is addicted to gambling. Chẳng hạn như quý vị có gia đình có nhiều người mà thích đánh bạc đó. You go there, get the water and bring back and get that person to drink it. It might reduce their gambling addiction. Hình như cái gì có nhiều người mà có gia đình mà có hận ham đánh bạc đó, dù họ uống cái thuốc đó, uống nước đó, nhiều khi mà nó bớt ham đánh bạc.
因为那边的有那个水呢，非常的灵验。那法师就说，举例来说，有很多人喝了都有这个治愈的功能。那比如说，你如果有赌博的习惯的话呢，你可能可以喝那个水，可能也可以帮助你。Okay, any questions? Ai thắc mắc nha? And she's the big boss. She's the coordinates the trip there. So you want to talk to her and be nice to her. Chứ cô này là cô quan trọng lắm. Là cô đã tổ chức cái chuyến đi chuyến những ngày hôm sau. Thành ra quý vị phải tử tế với sư cô này. Yes. I tried to get him to get me a third key to my car for a month now. I'm still not done yet. And now she wants him to coordinate the cars. Good luck. Never mind. Thì thử để coi thử là sao. Để xe ở đây hả? So I guess Amy will get to drive my van, and then can you drive a van? And I will go early in the morning with them. Okay, at 4 in the morning next Sunday. Okay, fine. Anything else? Có gì khác nữa không? Okay, let's wrap it up and go enjoy the rest of the Sunday afternoon. Thôi mình chấm dứt để mình đi hưởng thụ cái buổi chiều Chủ nhật vậy. Ha. Yes. What did he say? Saying you did a great job. This is a wonderful 9/11 teaching. All the ones in America, I think this is probably the best one that's happening. Okay. Thank you. Okay. So you forgive me about the Texan joke? Ông nói là ngày này, cái ngày 91 này mà có lời nói về 91 ngày này, ngày lễ này, ngày tưởng niệm này thì cái pháp mình nói là có ý nghĩa, ông thích nhất. Tôi xin lỗi ông, tôi đụng chạm người tiểu bang Texas. Okay, let's do a transference and may these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding the 3-fold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born in a land of utmost bliss. Okay, let's turn to page 38 to do the rebirth transference to help people obtain rebirth to the Pureland for a few minutes, and then we can leave.